anh yêu người khác rồi. Người ấy cũng như em rất tuyệt vời, ở bên người ta cũng rất vui. Người ấy cho anh thế nào là yêu, thời gian chia tay cũng lâu rồi. Anh nghĩ em sẽ quên em được, thực ra anh đang dối mình. Anh yêu để chôn một tình yêu, đem yêu thương thả vào dòng sông. Dòng sông chảy xiết qua nét những nỗi buồn, đem kỷ niệm vào bài thơ. Chỉ là giây để đón xa bậc trái, có khi giật mình trượt lòng ta bỗng vui. Quên một người mà ta không nên nhớ, bước trên đường đời thì ai cũng thế thôi. Muốn đứng phải đau một lần, anh sẽ trả lại từng kỷ niệm đón đưa. Những nhân hoa dần này đi vô cớ, sẽ không còn gì vì anh đã khác xa.